January CPI lowest rate in 17 years. Global expansion of Vietnamese ICT firms. Hello and welcome to BC brought to you by VTV International. You're with me, Linh Hương. As usual, we'll start with several headlines in the economic scene for the past week. Consumer Price Index, or CPI, has grown at its lowest rate in 17 years in January and marked the first time that January saw such low results. As the Lunar New Year approaches, in theory, shopping demand rises, pushing prices up and CPI higher than the rest of the year. However, the low CPI for January was largely tied to the fall in petrol prices, with three groups of goods and services taken into account to calculate the CPI in January, seeing a significant fall. Transportation services, housing and construction materials, as well as telecom services, declined by 3.96%, 1.09%, and 0.07% respectively. The list of Vietnam's 500 largest companies in 2014, compiled by the consultancy firm Vietnam Report, was announced in Hanoi recently. The majority of the 41 firms with revenue of over $1 billion were state-owned enterprises. Companies in oil and gas sector topped the list in terms of revenue. The runners-up were involved in the electricity, finance and banking sectors. According to the report, the majority of enterprises were from the private sector. However, in terms of revenue, state-owned enterprises accounted for almost 60% of total revenue posted by the 500 companies. Foreign firms took up 22% of total revenue. The governor of State Bank of Vietnam, or SBV, recently issued Directive number 02, requesting credit institutions to solve at least 60% of their bad debts by the end of this June. Accordingly, lenders in Vietnam are urged to focus on restructuring and classifying their debts, as well as establishing funds to hedge risk. The central bank also requests that by June, credit institutions sell at least 75% of the debts they plan to sell to VAMC this year. Directive number 02 follows the first directive of the State Bank of Vietnam in 2015, which encourages banks to reduce their interest rates of medium and long-term loans by 1% to 1.5%. 2015 is the last and most important year in the 5-year plan of restructuring the credit institution system. Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng recently approved several exclusive policies for the northern province of Quảng Ninh and Vân Đồn Economic Zone. The Prime Minister allows the Provincial People's Committee to establish a state-owned financial investment firm to fund important socio-economic infrastructure projects. Quảng Ninh Province will also receive favorable conditions to benefit from ODA, as well as preferential loans from donors for socio-economic and environmental development projects. For some key projects implemented via public-private partnerships, the province may also gain support. Vân Đồn Economic Zone is one of the coastal economic clusters developed by the government during the 2013-2015 period. The Civil Aviation Authority of Vietnam, or CAAV, and Boeing signed a memorandum of collaboration on January 26th in support of Vietnam receiving Category 1 approval by the United States Federal Aviation Administration, or FAA. The memorandum of collaboration was signed in Hanoi by representatives from the CAAV and Boeing, with Deputy Minister of Transport Nguyễn Ngọc Đông and the U.S. Ambassador to Vietnam Ted Osius also in attendance. Under the agreement, Boeing will help CAAV work through the corrective action plan and assist in facilitating the appropriate training for CAAV personnel. Once the FAA Category 1 status is achieved, Vietnamese-based commercial airlines can offer direct passenger and cargo services between Vietnam and the United States. The ultimate goal of this collaboration was to help Vietnam achieve the regulatory and safety standard required for its commercial airlines to operate direct flights between Vietnam and the United States. The Ho Chi Minh City branch of the State Bank of Vietnam has set aside $2.8 billion for a program to connect businesses to banks. The program aims to support growing enterprises in the southern metropolis. This year, the State Bank of Vietnam plans to provide credit for enterprises that do not possess any mortgageable assets.
Solutions include providing unsecured loans, loans through guarantee funds, and a system to control monetary flows through these enterprises. Ho Chi Minh City launched the Business to Bank program in 2010. Since then, more than 4,500 enterprises have been able to access funds and loans from banks, totaling over $3.1 billion. Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng has decided to include the Victory Nhân Hội petrochemical and oil refinery project in plans for the country's petrol sector. The $22 billion project is now listed among the projects receiving priority from the government. Located in Bình Định Nhân Hội Economic Zone, the project will be funded by the Petroleum Authority of Thailand and its strategic partner, the Saudi Arabian oil company Saudi Aramco. The project will also enjoy a tax-free status for the first 4 years, while taxes for the next 9 years will be reduced by half. The project's first phase is estimated to be valued at $21.5 billion to produce some 400,000 barrels per day. It's been a positive start for foreign direct investment, or FDI, in Vietnam this year. According to the Foreign Investment Agency under the Ministry of Planning and Investment, approvals for new FDI projects in January have surged 67.1% over the same period last year. Foreign investors have disbursed some $505 million this month, a year-on-year increase of 8.6%. Investors have registered in 11 fields this month, with processing and manufacturing attracting the most capital, followed by wholesale, retail and repairs, electricity and water distribution. Ho Chi Minh City, Bình Dương and Haiphong remained the top FDI destinations. A $12 million coffee processing plant was officially launched by the Germany's New Men Group earlier this week at the An Phước Industrial Zone in Dong Nai province. Covering an area of 5 hectares, the plant is designed to process around 100,000 tons per year by 2017 to be shipped across the globe. The new plant is the second of its kind invested by the German group in Vietnam, following a facility built in 1992 in Bình Dương province. We have just reviewed what have made headlines for the past week. Up next, we'll talk about the global expansion of Vietnamese ICT firms in our crosstalk. According to the Ministry of Planning and Investment, total investments from Vietnamese companies overseas reached over $1.6 billion, spreading through 28 countries around the world. The information and communication technology sector has led in this movement, with many infrastructure investments and M&A deals overseas. In this edition of Crosstalk, our reporter Minh Trang sits down with Mr. Dương Dũng Chiu, Vice General Director of Global Expansion of FPT Corporation, one of the leading companies in overseas investment, to discuss the global expansions of Vietnamese information and technology companies. But first, let's take a look at some of the statistics about Vietnamese investments overseas in our following clip. Vietnam's first investment overseas was in Japan in 1989, with total registered investment of over $563,000. According to the Foreign Investment Agency under the Ministry of Planning and Investment, Vietnam currently has 930 overseas projects with total investment of $19.7 billion. Major areas of investments include mineral extraction, agriculture, forestry, and fishery. However, the first 9 months of 2014 saw a surge in IT investments, with 7 projects at a total investment of $527.1 million. Xin chào ông Dương Dũng Chiu, xin ông cho biết là FPT đã chính thức đầu tư ra nước ngoài từ bao giờ, và tại thời điểm đó thì đâu là lý do chính để FPT mở rộng hoạt động của mình ra nước ngoài? FPT bắt đầu đầu tư ở mặt toàn cầu hóa từ năm 1998. Từ đó đến nay thì FPT có 2 cái làn sóng toàn cầu hóa. Thì làn sóng đầu tiên là năm 1998. Thì thực ra cái thời điểm đấy là cái đầu tư cho công nghệ thông tin ở Việt Nam là vẫn là không cao. Chúng tôi hồi đấy có một cái đội ngũ phần mềm khoảng 200 người, nhưng mà luôn luôn ở trạng thái là bị lỗ. Thế thì đến thời điểm đấy thì chúng tôi quyết định là phải làm sao ra nước ngoài, từ mở văn phòng Ấn Độ, mở văn phòng Mỹ, tức là những cái hành động mà dò đá qua sông thời điểm đấy. Cái toàn cầu hóa thời của FPT năm 98 thì nó cũng chưa thành công lắm, đến thời điểm 2002 chúng tôi định hướng là cái hướng toàn cầu hóa của FPT là làm outsource phần mềm cho Nhật Bản.
nó gần gũi về văn hóa, gần gũi về truyền thống, rồi là cũng như cái quan hệ ngoại giao là tốt. Và sau đó thì là tiếp theo thì có một làn sóng thứ hai là bắt đầu từ năm 2010 thiên về là các nước đang phát triển, tức là cái nước tương tự Việt Nam như Lào, Campuchia, thì là những cái nước nào tương tự thì lúc đấy mình sẽ mang cái sản phẩm của mình, giải pháp mình đang rất mạnh ở Việt Nam ra các nước đấy. Chúng tôi cũng nghiên cứu và đánh giá xem cái đâu là cái lợi thế của Việt Nam. Thời điểm đấy thì chúng tôi thấy rằng là có mấy lý do. Một thứ nhất là chính là một là cái nhân công của Việt Nam là rẻ. Thứ hai là thực sự là chúng ta có thời điểm đấy là chúng ta cũng có một cái đội ngũ cán bộ công nghệ thông tin cũng được đào tạo bài bản. Và thứ ba là tình hình chính trị của nước ta tương đối ổn định cái thời điểm này. Thì đấy là ba cái lý do chính mà tôi nghĩ rằng là thời điểm đấy là chúng ta cũng đã tìm được cái lợi thế của mình trong cái việc là trở thành nhà cung cấp dịch vụ outsourcing phần mềm cho các nước phát triển như là Nhật, sau đấy là Mỹ và châu Âu. Ông có thể tóm tắt bức tranh đầu tư ra nước ngoài của FPT tại thời điểm hiện tại được không ạ? Ví dụ như là về quy mô, về lĩnh vực, về thị trường đầu tư cũng như là hiệu quả của những hoạt động đầu tư đó. Hiện nay thực ra là FPT đã có mặt ở 19 nước. Thì ví dụ như là chúng tôi có công ty ở Nhật, hiện nay là quy mô là khoảng 400 người. Công ty ở Mỹ quy mô khoảng 100 người, và công ty ở châu Âu và có ở Singapore. Thế thì thực ra cái nghề của FPT hiện nay là cái dịch vụ FPT cung cấp là chủ yếu là dịch vụ về cung cấp người và cung cấp giải pháp phần mềm. Nên cái vốn của FPT là không nhiều, nhưng mà cái thu lại thì rất là lớn. Ví dụ đến năm 2014 thì doanh thu từ toàn cầu hóa của FPT là đạt khoảng 174 triệu đô la Mỹ, tăng trưởng khoảng 36% so với năm 2013. Cái lợi nhuận là tăng khoảng là 27,5 triệu, tăng khoảng 13% so với 2013. Thì năm 2014 thì FPT cũng có một số cái thành tích đặc biệt là quan trọng nhất là thấy là cái việc FPT mua cái công ty IT ở Slovakia của AWE. FPT mua lại cái công ty cung cấp dịch vụ IT của Slovakia đấy với người khoảng 300 người. Ở Singapore thì chúng tôi năm 2014 chúng tôi cũng tiến hành tăng vốn. Thì hiện nay chúng ta đang doanh số của FPT ở Singapore là khoảng 8 triệu đô la Mỹ. Nhật Bản cũng là cái thành tích rất là tốt. Ở Nhật Bản thì hiện nay là gần 400 người đã on-site, nhưng mà khoảng 5.000 người thì đang làm ở Việt Nam là off-site, cung cấp cái dịch vụ outsource cho Nhật Bản. Thì tăng trưởng của ở Nhật Bản là khoảng 36%. Chúng tôi thì vừa rồi cũng khai trương văn phòng ở Myanmar. Thì Myanmar thì cũng là một cái thị trường rất là lớn, tương tự Việt Nam. Doanh thu của FPT Myanmar năm 2014 là khoảng 13 triệu đô la Mỹ, 13,5 triệu đô la Mỹ. Ngoài ra là các công ty về viễn thông của FPT, rồi là công ty đại học FPT thì đang xúc tiến những cái cơ hội để mở cái thị trường ở các nước như là Lào, Myanmar v.v. Riêng ngoài ra thì năm 2014 chúng tôi bắt đầu thành công trong việc đấu thầu các dự án IT lớn ở các nước đang phát triển. Thì cái đấy cũng là cái định hướng mới của chúng tôi, tức là chúng tôi sẽ tham gia các dự án đấu thầu của các nước đang phát triển, sử dụng cái năng lực, sử dụng kinh nghiệm, sử dụng cái giải pháp đang làm với FPT ở Việt Nam để triển khai dự án khu vực. While Vietnamese outward investment mainly focused on mining, energy and agriculture for the first 10 years, the last decade has seen an increase of IT and telecommunication companies in this sector, making the investment market much more diverse. Vietnamese companies have broadened their scope beyond the traditional investment destinations of ASEAN countries like Laos, Cambodia, Myanmar, Singapore and the Philippines. Nowadays, many enterprises from Vietnam are investing in the Americas and in Africa. Những cái đầu tư ở cái phân khúc là những cái thị trường mới nổi hoặc là thị trường của những nước phát triển vừa phải đó, là một cái sự nhanh nhạy cũng như thể hiện cái khả năng đáp ứng của Việt Nam đối với nhu cầu của các nước này. Và đây cho thấy cái sự năng động và các cái triển vọng của Việt Nam. Since 2005, investment project in telecommunication infrastructure and mobile phone network by Vietnamese companies has reached 48 countries in Africa, including Mozambique, Cameroon, Tanzania, Burundi, as well as Peru, Haiti in Latin America. Với việc đầu tư và phát triển truyền thông quốc tế, điều quan trọng không phải là bạn đến từ đâu, một nước giàu hay nghèo hơn chúng tôi, mà điều bạn mang đến cho chúng tôi là gì. In 2011, only 1.56% of the population in the Republic of Mozambique had access to the internet, and only 30% had access to phones. Meanwhile, in this developing country in the southeast of Africa, the fiber optic network was restricted to just the big cities.
Arthur Lucas, vivo em Goba. Eu quero internet para aprender novas formas de produzir. E nós temos muito falta do rede, problema de rede. E aqui mesmo não temos como ir no mato, quando sofrer, eu quero chamar o meu irmão, está em Maputo, está onde, mas nada. Moro lá e sempre nem tenho resultado. Sobre de rede, para Morumba, daqui para Morumba é longe. Since 2011, Movitel, a telecommunications company with 100% invested capital from Vietnam, has been officially operating in Mozambique. After just a year, they had led 12,500 kilometers of fiber optic cables, which were 2.4 times the amount of fiber optic cables it had previously. Since setting up, Movitel have set up 1,800 new phone booths. Broadband internet now covers all cities with 3G technology, and more than 500 schools and colleges have access to the internet. This has transformed Mozambique from an underdeveloped country to one of the most advanced nations in Africa in terms of modern telecoms infrastructure and internet coverage. Hoje é o dia dos nossos sonhos, pelo toda a população. Está muito feliz. These efforts in foreign market investments not only contribute to an increase in profit for Vietnamese firms, it also improves our national position in this era of globalization. Các doanh nghiệp Việt Nam nói chung và những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin nói riêng thì khi đầu tư ra nước ngoài chúng ta có những lợi thế như thế nào ạ? Thực ra lợi thế lớn nhất lúc nãy mình nói là giá rẻ hơn này. Thứ hai là có nguồn lực đông. Việt Nam là một trong những nước có cái độ tuổi trung bình trẻ. Thế ngoài ra thì chúng ta thực sự bản chất Việt Nam cũng có những cái bắt đầu có tên tuổi thời điểm này về mặt đầu tư. Theo ông thì liệu nguồn nhân công giá rẻ của Việt Nam sẽ có thể vẫn tiếp tục là một cái lợi thế khi chúng ta đầu tư ra nước ngoài trong những năm tiếp theo không ạ? Tôi nghĩ rằng đến thời điểm này đối với các nước đang phát triển, giá rẻ vẫn là một lợi thế. Nhưng tất nhiên bây giờ chúng ta sẽ có một số lợi thế khác như tôi nói về nhờ có sự cái địa chính trị, cái vị trí, vị thế của Việt Nam tăng lên và ngoài ra là cái kinh nghiệm của FPT ở trong nước nữa. Đấy là những cái lợi thế khác, nhưng mà đối với cả cái xu hướng với khách hàng nước đang phát triển thì tôi nghĩ giá vẫn là một giá nhân công rẻ vẫn là một lợi thế. Tất nhiên sau này bây giờ Nhật Bản họ bắt đầu tìm kiếm rồi. Hôm vừa rồi chúng tôi khai trương ở Myanmar thì họ có 14 công ty Nhật Bản cũng sang thăm Myanmar. Thì họ cũng đã bắt đầu thấy rằng là FPT ở Việt Nam trong vòng 3-4 năm tới là cũng cái giá nhân công cũng sẽ tăng và họ bắt đầu tìm kiếm cái nước để backup cho Việt Nam. Và tất nhiên lúc đấy thì FPT lại có một cái lợi là FPT tự để giúp cái Nhật Bản đi tìm kiếm, và chúng tôi đang một trong chiến lược của ở Myanmar, một cái kế hoạch của Myanmar là chúng tôi xây dựng một cái công ty trung tâm phần mềm ở Myanmar để tiếp nhận cái việc của Nhật Bản sang thông qua Việt Nam. Bên cạnh đó thì khi đầu tư ra nước ngoài, những khó khăn hay là những rào cản ở nước sở tại mà chúng ta hay gặp phải là những khó khăn như thế nào? Đối với các nước phát triển thì đối thủ chủ yếu là những cái gọi là tôi gọi là những con voi, như cái cung cấp dịch vụ mà nổi tiếng như IBM, như Accenture v.v. Đấy là cái khó khăn thì tất nhiên là chúng tôi cũng phải đưa ra những cái chiến lược nó khác nhau. Ví dụ hiện nay là chúng tôi đang đẩy một cái mạnh gọi là hai cái việc ở những cái nước phát triển, đấy là thứ nhất là chúng tôi cung cấp cái dịch vụ đầy đủ các dịch vụ tổng thể với giá rẻ hơn so với các đối thủ khác. Thứ hai là chúng tôi đẩy mạnh một cái xu hướng gọi là trở thành những cái nhà cung cấp dịch vụ smart, thì đấy là cái mà chúng tôi chọn một cái vị thế chúng tôi cạnh tranh với các công ty con voi này. Thế còn đối với cả các nước đang phát triển thì thực ra nước đang phát triển thì cái khả năng cái việc minh bạch hóa nó thấp hơn. Cho nên thực ra chúng tôi phải cạnh tranh chủ yếu ở công ty địa phương. Đây làm của chúng tôi là chỉ có nhiều cách, có thể là chúng tôi đến thu hợp tác với họ. Cách thứ hai là chúng tôi cứ vào xong rồi khi mà mình có một số tiếng tăm rồi thì tự khắc họ đến hợp tác với mình. Thì đấy thì giống như Philippines, Bangladesh thì lúc đầu mình đến thì mình đấu thầu, mình chọn các dự án tương đối minh bạch kiểu như là của World Bank, của ADB, mình đấu thầu mình thắng thì mình trở thành một cái tên tuổi lớn ở các nước đấy và các đối tác họ tự động local họ tự đến họ hợp tác với mình. Thì đấy là có những cái cách chiến lược khác nhau. Công tác quản lý tại một công ty toàn cầu và đặc biệt là công tác quản lý tại những thị trường đầu tư ở nước ngoài thì có điểm gì đặc biệt ạ? Thực ra vừa rồi chúng tôi cũng đánh giá lại kinh doanh toàn cầu hóa thì đúng là có một cái vấn đề là chúng ta hiện nay là cái hiệu quả của việc chi phí của chúng tôi toàn cầu hóa là tương đối tốt, do dẫn đến là bạn thấy tăng trưởng doanh thu rất là cao, nhưng cái lợi nhuận thì nó tăng không tương xứng, doanh thu tăng 37%, lợi nhuận tăng 13% gì đấy thì làm nó
có vấn đề, tức là nghĩ rằng đi nước ngoài là hoành tráng. Thế thì thường dẫn đến là có thể quá tay, phóng tay ra chi phí này và không tính đến hiệu quả một số chỗ. Hiện nay là chúng tôi muốn đã có một cái truyền thông điệp mới trong thời gian tới là chúng tôi coi việc toàn cầu hóa nó tương tự như một cái startup, tức là chúng tôi lúc đấy đã startup thì là chúng ta phải kiểm soát chặt chẽ chi phí và từng bước một chúng ta đánh giá lại cái kết quả của cái bước đấy. Sắp tới chúng tôi cũng muốn triển khai cái việc kiểm soát kinh doanh toàn cầu hóa theo cái xu hướng Lean Startup, tức là chúng tôi chia những cái kế hoạch cụ thể ra, định hướng rất rõ ràng và kiểm soát chặt chẽ để có thể giảm được cái chi phí này. A key factor that defines the success of any investment project in a foreign country is carrying out research to find a niche market. In Vietnam's case, such markets must still have room for development, make use of Vietnam's comparative advantages, while allowing favorable competition with other domestic and international companies. So với các nhà đầu tư nước ngoài về viễn thông là chúng ta là mới. Chính vì vậy mà chúng ta cũng tích cực trong việc tìm kiếm các thị trường để đầu tư. Cái quan trọng nhất ở đây là chúng ta làm sao chúng ta là đi đầu tư mà thứ nhất là đảm bảo an toàn về vốn của nhà nước, thứ hai là mang lại hiệu quả. Thì muốn như vậy thì khi chúng tôi tìm hiểu thị trường, chúng tôi cũng tìm hiểu là điều kiện chính trị, kinh tế xã hội. Thứ hai là điều kiện về kinh doanh, môi trường kinh doanh có đảm bảo mà chúng ta kinh doanh thuận lợi và thu hồi vốn hay không. Chúng tôi có ra một cái quy định để làm sao trong vòng một thời gian nhất định là chúng ta có thể thu hồi vốn và có lãi. Chúng tôi đã quy định sẵn và chúng tôi theo thực hiện quy định đấy chúng tôi làm. Although there are still various difficulties while working in faraway countries that often have little to no similarities with Vietnam, through hard work and intelligence, Vietnamese staff and companies gain the trust of locals and leaving their distinctive mark on these new markets. Tôi nhớ một câu chuyện của một nhà báo Mỹ khi sang thị trường Haiti, thì nhà báo đấy có nhìn thấy các bạn Việt Nam sang ở trong một cái nhà thuê, làm việc cặm cụi cả ngày cả đêm để ra mạng Haiti, mà lúc đấy là thời điểm mà sau động đất. Và nhìn sang bên cạnh thì có một số chuyên gia của nước ngoài ở khách sạn 5 sao, thì nhà báo đã về Mỹ viết là chắc chắn là Việt Nam sẽ thành công với những con người như thế này, rất là chịu khó, chịu khổ, vất vả. Nhiều ý kiến thì cho rằng đầu tư ra nước ngoài nếu không hiệu quả thì sẽ dễ dẫn đến một tình trạng, đó chính là phân tán nguồn lực về tài chính, nhân lực, làm giảm bớt khả năng tạo việc làm ở trong nước và thậm chí có thể dẫn đến việc chảy máu ngoại tệ. Vậy thì các doanh nghiệp công nghệ thông tin của Việt Nam đang có những biện pháp gì để có thể hạn chế tối đa tình trạng này ạ? Nói chung là chúng tôi kiểm soát được cái kết quả, và tất nhiên là hiện nay cái khó khăn nhất của chúng tôi không phải là vấn đề về mất mát tiền bạc hay là mất rủi ro, mà vấn đề chính hiện nay chính là vấn đề nguồn lực. Vì chúng tôi không đủ nguồn lực để có thể triển khai được các dự án, và vì thế chúng tôi sẽ quay sang đầu tư vào những cái việc là nguồn lực là chính. Ví dụ như ở Nhật là chúng tôi đưa ra cái chương trình đào tạo 10.000 kỹ sư cầu nối, rồi chúng tôi tài trợ tiền cho các kỹ sư Việt Nam đã tốt nghiệp học tiếng Nhật sang Nhật học sau khoảng 9 tháng 1 năm để họ để nói được cái trình độ tiếng Nhật mức 2/4 để có thể làm kỹ sư cầu nối ở Nhật Bản. Và thì mỗi người một kỹ sư cầu nối đấy có thể đem lại việc cho khoảng 100 người không biết tiếng Nhật ngồi Việt Nam. Thứ hai là chúng tôi tiếp tục làm việc với các trường đại học trong nước để nâng cao cái chất lượng tuyển dụng. Sắp tới là chúng tôi sẽ tập trung chính vào việc đầu tư nguồn lực. Thì có một cái tập trung nữa mà chúng tôi cũng đã bắt đầu làm thành công từ năm 2014, tức là chúng tôi bắt đầu tìm kiếm một công ty để mua bán sát nhập. Thì đấy là một cái hướng mà chúng tôi tăng trưởng. Nếu mà chúng tôi tăng bình thường thì chúng tôi chỉ tăng khoảng 34% một năm, nhưng mà thực ra muốn tăng mạnh hơn nữa thì chúng tôi chỉ có cách mua cái công ty mới. Thì chúng tôi cũng sẽ đầu tư vào việc tìm kiếm để mua những cái công ty khu vực ở Nhật, ở Mỹ, ở châu Âu. Ngoài việc mang lại lợi nhuận cho các doanh nghiệp thì việc chúng ta mở rộng đầu tư ra nước ngoài đã mang lại lợi ích như thế nào về kinh tế cũng như là vị thế của quốc gia nói chung ạ? Ngoài cái việc mở rộng kinh doanh dịch vụ đem lại lợi nhuận thì thực ra thì là cái việc mà các công ty FPT nói riêng và cũng như các công ty Việt Nam nói chung kinh doanh thành công ở một nước nào đấy, nó cũng là lợi. Thứ nhất là lợi vị thế cho tiếng tăm của Việt Nam, thứ hai thực sự là nó đem lợi về ổn định về địa chính trị, về kinh tế. Thực ra Việt Nam thì hiện nay là chính phủ Việt Nam, các đảng về nước cũng rất muốn là mở rộng, đẩy mạnh cái việc kinh doanh của các nước và các công ty ở Việt Nam ra các nước quanh khu vực như Lào, Campuchia, Myanmar. Thực ra cái đấy
tạo ra một sự thế ổn định cho Việt Nam, cũng như là tạo một cái sự gắn kết giữa Việt Nam với các nước đó. Chính phủ Việt Nam hiện nay thực ra cũng rất là khuyến khích các công ty đầu tư vào những mảng đấy, công ty Việt Nam đầu tư ra nước ngoài ở những cái nước đấy để có thể tạo cho một cái độ an toàn ổn định cho Việt Nam. Vậy thì định hướng phát triển lĩnh vực đầu tư ra nước ngoài của FPT trong năm 2015 cũng như là giai đoạn 2015-2020 sẽ như thế nào ạ? Hiện nay thực ra FPT đang đặt mục tiêu đến 2016 doanh thu khoảng 340 triệu đô la Mỹ từ toàn cầu hóa, chí là đến con số tỷ đô ở đấy khoảng 2020. Thì mục tiêu thì mình cứ đặt 3 năm trước thì khoảng 2016 là 340 triệu, và FPT thực hiện định hướng chính là sẽ thành nhà cung cấp dịch vụ IT tổng thể cho các nước. Trước đây chúng ta chỉ làm mỗi việc như outsource, như là lập trình. Lập trình viên thì bản chất nó chỉ có làm cái việc như kiểu gia công được thôi. Thì chúng ta cứ làm công ty làm cái dịch vụ IT tổng thể là chúng ta có thể bắt đầu tham gia từ việc tư vấn, thiết kế, rồi là xây dựng chương trình, lập trình, rồi sau đó là triển khai, rồi là bảo hành bảo trì. Tức là cái chúng ta đã tham gia toàn bộ cái full cycle của một quá trình xây dựng hệ thống thông tin. Và sau đó thì lúc ấy cái hợp đồng nó to hơn và phức tạp nó cao hơn, và ngoài ra là cái độ lớn nó lớn hơn. Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự cuộc phỏng vấn ngày hôm nay. Vietnamese investments overseas has great potential in helping businesses gain market share, exchange technology and experiences with beneficiaries countries, and strengthen the economic relationship between Vietnam and its partners. In addition, Vietnamese investment overseas contributes to Vietnam's economic development and improve Vietnam's position in the globalization period. And that wraps up this edition of BizLine. Thank you very much for watching. Remember, you can always watch us online at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, goodbye for now.